Chiếc tàu bốc khói đen trước mặt đang từ từ hướng đến nghĩa địa. Con tàu này đã lênh đênh trên biển hơn 30 năm, hôm nay là chuyến đi cuối cùng của nó. Số phận của nó sẽ bị con người phá thành những mảnh phế liệu, rồi đưa vào lò nấu lại và cuối cùng nó có thể được sản xuất thành những sản phẩm khác. Đây là cảng Nouadhibou nằm ở thành phố Nouadhibou của Mauritania, được xem là nghĩa địa tàu biển lớn nhất thế giới hiện nay. Nằm trên bờ biển phía đông bắc Mauritania, Nouadhibou là một thành phố cảng nằm trên bán đảo dài 65 km, nằm cách biên giới giữa Mauritania và Tây Sahara vài km. Thành phố có khoảng 100.000 dân, là thành phố lớn thứ hai ở Mauritania và đóng vai trò là trung tâm thương mại quan trọng của đất nước. Đánh bắt cá là hoạt động kinh tế chính ở Nouadhibou, trong khi ngành công nghiệp lớn nhất là quặng sắt. Tuy nhiên, nó được biết đến nhiều hơn trên thế giới là nghĩa địa tàu lớn nhất. Nơi đây nổi tiếng là nơi an nghỉ cuối cùng của hơn 300 tàu cũ tại bến cảng. Những con tàu rỉ sét bị bỏ hoang này bao gồm tàu chở hàng, tàu đánh cá, tàu tuần dương hải quân nhỏ và hầu hết là tàu chở dầu. Bờ biển này rải rác hàng trăm con tàu rỉ sét có thể được nhìn thấy ở khắp nơi, trong nước và trên các bãi biển. Các con tàu đã mục nát sau nhiều năm bị bỏ hoang. Những con tàu này cũng quá nhỏ để chứa hàng hóa, dẫn đến các vụ nổ và tràn dầu thường xuyên hơn trong khu vực, gây ra vấn đề ô nhiễm của đất nước. Khu vực này còn được gọi là khói không bao giờ biến mất. Điều này là do sương mù vĩnh viễn bốc lên từ sa mạc Sahara và đọng lại trên vịnh Nouadhibou. Ngoài ra, nghĩa địa tàu này đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Nguyên nhân chính là do các tập đoàn quốc tế lợi dụng luật pháp lỏng lẻo và sự bất ổn chính trị của chính phủ. Các cơ quan chức năng thì nhắm mắt làm ngơ trước những chủ tàu đưa hối lộ để họ có thể thoải mái vứt tàu đã qua sử dụng vào bến cảng. Sự cẩu thả của các quan chức địa phương, vô tâm trao giấy phép cho các chủ tàu đã dẫn đến tình trạng môi trường thảm khốc. EU đã khởi động một chương trình làm sạch các con tàu bị dỉ ở vịnh. Nhưng cho đến nay, theo đánh giá của các bức ảnh vệ tinh, quá trình này vẫn chưa kết thúc. Những con tàu đầu tiên đến Nouadhibou vào năm 1957, sau khi nơi này được Pháp chọn làm cảng thương mại trên bờ biển phía Tây châu Phi. Sự xuất hiện của họ để lại rất ít chỗ cho du lịch, vốn vẫn tồn tại bất chấp sự cô độc của nó. Nhà máy đóng tàu Nouadhibou, nơi phần lớn tàu thuyền neo đậu, là nhà máy lớn nhất thế giới. Được xây dựng lần đầu tiên vào năm 1964, nó là trung tâm trong nỗ lực của vương quốc này nhằm phát triển lãnh thổ mới giành được. Nhưng đế chế sụp đổ ngay sau đó, và xưởng đóng tàu nhanh chóng trở nên hoang tàn và rơi vào cảnh hoang tàn. Nhiều ghi chép lịch sử khác nhau cho biết thành phố cảng đã trở thành nghĩa địa tàu thuyền vào cuối thế kỷ 20. Tuy nhiên, ý tưởng sử dụng bán đảo làm nghĩa địa tàu đã có từ thời Pháp thuộc đất nước này trong những năm 20 và đạt đến đỉnh cao đáng kể trong những năm 80. Sự suy thoái kinh tế của đất nước trong những năm 80 đã buộc các quan chức và chính quyền hàng hải phải cho phép các chủ tàu vứt bỏ những con tàu bị xói mòn ở vùng biển xung quanh bán đảo. Số lượng chính xác của những con tàu Nouadhibou bị loại bỏ như vậy đã thay đổi khá nhiều trong 3 thập kỷ mà địa điểm này được khai thác làm nghĩa địa tàu thuyền. Nghĩa địa tàu Nouadhibou ngày càng gia tăng số lượng tàu theo thời gian do các quan chức tham nhũng nhận hối lộ từ các chủ thuyền từ khắp nơi trên thế giới. Lưu vực rộng 25 km², chủ yếu được hình thành từ cát của bờ biển Mauritania, là một nghĩa trang xác tàu có diện tích lớn hơn Monaco. Ít nhất 2.000 trong số 7.500 tàu trong khu vực này không thể di chuyển theo bất kỳ hướng nào. Và những xác tàu này thường được gọi là con tàu ma do cách chúng biến mất ở đường chân trời không để lại dấu vết. Như một báo cáo từ USAID giải thích, một số tàu đã biến mất từ lâu và chủ nhân của chúng tiếp tục trốn tránh nghĩa vụ của mình. Một trong những xác tàu nổi tiếng nhất trên bờ biển thành phố là United Milica. Con tàu dài 400 feet mắc cạn vào năm 2003. Hải quân Mauritania đã cứu được tất cả 17 thành viên thủy thủ đoàn. Được xây dựng vào năm 1897, United Milica được thiết kế để phục vụ hoạt động thương mại xuyên châu Âu nhưng chưa bao giờ đến đích. Sau khi phục vụ được khoảng 20 năm, nó bị chìm sau khi bị một thủy thủ đoàn bất mãn vì hành vi trộm cắp hàng hóa cho nổ tung. Thành tàu được cắt bỏ và vá lại vội vàng, từ đó nó được dùng làm địa điểm quay phim và làm thuyền đánh cá truyền thống. Không có vật liệu sửa chữa để đóng thân tàu thay thế, chính phủ đã ra lệnh bỏ tàu. Một bức chân dung rách nát của tổng thống đầu tiên của Mauritania, Mohamed V, được vẽ trên thân tàu. Thân tàu rỉ sét có thể được nhìn thấy từ trên không nhưng du khách không thể tiếp cận được.
Nghĩa địa tàu cũng là một nguyên nhân gây ô nhiễm nghiêm trọng cho vùng biển này bởi nguồn dầu rò rỉ tàu các con tàu cũ nát. Thiệt hại về môi trường từ những con tàu bị bỏ hoang này vượt xa những tác động có hại đến môi trường do chính các tàu chở dầu gây ra. Gần 1/4 đất đai của Mauritania nằm dưới mực nước biển và chính phủ Mauritania đã được khuyên nên từ bỏ tàu thuyền và di chuyển tất cả cơ sở hạ tầng ven biển đến một vùng khác của đất nước trong tương lai. Trong khi nhiều người coi xưởng đóng tàu bị bỏ hoang của Nouadhibou là nguy hiểm cho môi trường thì những người khác cho rằng đây đã trở thành những rạn san hô nhân tạo cho sinh vật biển và thúc đẩy ngành đánh bắt cá của thành phố. Nhiều người trong thành phố đã coi chính những con tàu như nguồn thu nhập, nhiều con tàu đã được trục vớt để lấy bất cứ thứ gì có giá trị. Mặc dù Nouadhibou có thể không sớm trở thành điểm thu hút khách du lịch hàng đầu, nhưng nghĩa địa tàu ở đây đã biến thành phố này thành một tấm gương sáng về cả nghèo đói và tham nhũng ở châu Phi. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ video này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.